Năm 1972, chiến tranh ở Việt Nam đã diễn ra nhiều năm, Mỹ đang cố gắng rút quân, miền Nam Việt Nam đang cố gắng tự đứng vững, và miền Bắc Việt Nam đã nhìn thấy một cơ hội. Họ đã lên kế hoạch cho một cuộc tấn công lớn. Nó được gọi là Chiến dịch Xuân Hè. Mục tiêu là để đánh gục quân đội miền Nam Việt Nam. Họ muốn chứng minh rằng Việt Nam hóa là một thất bại. Họ hy vọng một chiến thắng lớn sẽ mang lại cho họ một vị thế mạnh hơn tại các cuộc đàm phán hòa bình ở Paris. Thế giới đang theo dõi, cho xem điều gì sẽ xảy ra tiếp theo. Cuộc tấn công bắt đầu vào ngày 30 tháng 3 năm 1972. Xe tăng và binh lính miền Bắc Việt Nam tràn qua khu phi quân sự. Một trong những mục tiêu chính của họ là tỉnh Quảng Trị. Tỉnh này có vị trí chiến lược quan trọng. Đây là tỉnh cực Bắc của miền Nam Việt Nam. Thị xã Quảng Trị với thành cổ của nó đã trở thành tâm điểm của cuộc chiến. Vào ngày 28 tháng 6 năm 1972, cuộc phản công của quân đội miền Nam Việt Nam bắt đầu. Mục tiêu là tái chiếm tỉnh đã mất và thủ phủ của nó. Cuộc chiến diễn ra ác liệt ngay từ đầu. Thủy quân lục chiến miền Nam Việt Nam tiến chậm, lính dù miền Nam Việt Nam tiến chậm, chiến đấu từng tấc đất. Họ được hỗ trợ bởi một chiến dịch ném bom không ngừng nghỉ của Mỹ. Máy bay ném bom B-52 bay cao trên đầu, thả hàng nghìn tấn thuốc nổ, tiếng ồn liên tục, đặt rung chuyển ngày đêm. Các binh sĩ QDNDVN bên trong thành phố và thành cổ đã đào hào, quyết tâm giữ vững vị trí của mình. Trận chiến sớm tập trung vào chính thành cổ Quảng Trị. Pháo đài cổ này được xây dựng vào thế kỷ 19, chỉ rộng khoảng 1 cây số vuông, nhưng những bức tường gạch dày của nó đã bảo vệ phần nào khỏi những trận pháo kích không ngừng. Trong 81 ngày đêm, mảnh đất nhỏ bé này đã trở thành nơi nguy hiểm nhất trên trái đất. Đó là một trận chiến tiêu hao, một bên sẽ tấn công, bên kia sẽ phản công. Binh lính chiến đấu giáp lá cà chỏng đống đổ nát. Họ chiến đấu trong chiến hào, trong những tòa nhà bị bom phá hủy. Những người đàn ông chiến đấu ở đó hầu hết còn rất trẻ. Nhiều binh sĩ QDNDVN là tân binh, một số còn chưa qua tuổi thiếu niên. Họ đã hành quân hàng tháng trời trên đường mòn Hồ Chí Minh để đến chiến trường này. Họ biết rằng cơ hội sống sót của mình rất mong manh. Một cựu chiến binh sau này nói rằng thép đã bị đốt cháy, và ngay cả đá cũng biến thành bột. Trận chiến thành cổ Quảng Trị không phải là một trận chiến của chiến thuật và các cuộc hành quân lớn. Đó là một cuộc đầu tay đôi tàn khốc cần chiến. Binh lính chiến đấu để giành quyền kiểm soát một bức tường duy nhất, một tòa nhà đổ nát, hoặc một chiến hào đầy bùn và xác chết. Mùi thuốc súng và cái chết bao trùm không khí, một lớp sương mù vĩnh viễn trên đồng đổ nát. Các cuộc pháo kích liên tục có nghĩa là không có nơi nào an toàn. Một người lính có thể bị giết khi đang ăn ngủ, hoặc viết thư về nhà. Gánh nặng tâm lý là rất lớn. Con người sống với nỗi sợ hãi thường trực rằng giây tiếp theo có thể là giây cuối cùng của họ. Lòng dũng cảm của những người lính ở cả hai phía gần như không thể tin được. Những người bảo vệ thành cổ của miền Bắc Việt Nam biết rằng họ có thể sẽ chết. Tuy nhiên, họ vẫn kiên cường. Họ được thúc đẩy bởi một ý thức mạnh mẽ về lòng yêu nước và nghĩa vụ đối với lý tưởng của mình. Họ thề sẽ không để thành cổ thất thủ. Họ viết thơ và thư trên những mảnh giấy vụn, hứa sẽ chiến đấu đến người cuối cùng. Họ được biết đến với cái tên những chiến sĩ bất tử của Quảng Trị. Ở phía bên kia, Thủy quân lục chiến miền Nam Việt Nam chiến đấu với sự tuyệt vọng và lòng dũng cảm không kém. Đây là đất của họ, đất nước của họ mà họ đang cố gắng giành lại. Họ phải tiến qua địa hình trong trại, dưới làn đạn liên tục. Khi khói tan, thành phố Quảng Trị đã biến mất, nó đã bị sàn phẳng hoàn toàn. Sau nhiều tuần chiến đấu không ngừng nghỉ, thế trận bắt đầu thay đổi. Sức mạnh tuyệt đối của không quân Mỹ đã thực sự tàn phá. Các cuộc ném bom liên tục khiến QDNDVN gần như không thể tiếp tế cho quân đội của họ bên trong thành cổ. Lương thực của họ đang cạn kiệt, đạn dược của họ đang cạn kiệt. Vào ngày 16 tháng 9 năm 1972, ngày thứ 81 của cuộc vây hãm, cuộc tấn công cuối cùng bắt đầu. Thủy quân lục chiến miền Nam xông vào thành cổ từ nhiều hướng. Những người bảo vệ QDNDVN còn lại kiệt sức. Họ đã can đảm, họ đã chiến đấu đến cùng. Đến cuối ngày, lá cờ miền Nam Việt Nam đã được kéo lên trên đồng đổ nát của cổng thành phía Tây. Trận chiến đã kết thúc, quân VNCH đã chính thức tái chiếm thành phố. Nó được tuyên bố là một chiến thắng lớn. Tuy nhiên, chiến thắng này phải trả giá bằng một cái giá không thể tưởng tượng được. Đó là chiến thắng kiểu Pyrrhus. Một chiến thắng phải trả giá quá đạt đến nỗi gần như không khác gì thất bại. Trận chiến cũng ảnh hưởng lớn tới Hiệp định Hòa bình Paris, một nền hòa bình cuối cùng được ký vài tháng sau đó. Trận chiến thành cổ Quảng Trị năm 1972 giữ một vị trí đặc biệt trong trái tim Việt Nam. Nó được nhớ đến không phải là chiến thắng của một bên hay thất bại của bên kia, mà là một minh chứng cho cái giá khủng khiếp của chiến tranh. Ngày nay, thành cổ đổ nát được bảo tồn như một đài tưởng niệm quốc gia,
Nó đứng đó như một nhân chứng thầm lặng cho sự đau khổ và hy sinh của hàng ngàn binh sĩ trẻ. Đó là một vùng đất linh thiêng, một nơi hành hương cho các cựu chiến binh và gia đình của họ, một lời nhắc nhở về cái giá đã phải trả cho sự thống nhất đất nước. Trận chiến đã trở thành một biểu tượng của lòng yêu nước và của sự kiên cường của người Việt Nam. Câu chuyện về 81 ngày đêm được dạy cho học sinh. Nó là chủ đề của thơ ca, bài hát và phim ảnh. Những người lính đã hy sinh ở đó được vinh danh là liệt sĩ hiến dâng cuộc đời mình cho đất nước. Sự sẵn sàng chịu đựng khó khăn vì lý tưởng đã trở thành một nguồn tự hào dân tộc. Trận chiến thể hiện rằng tinh thần Việt Nam không thể bị phá vỡ ngay cả trước cỗ máy quân sự mạnh nhất thế giới. Một câu chuyện về sức chịu đựng của con người trước khó khăn chống chặt. Đối với thế giới, đó là minh họa về sự tàn bạo của chiến tranh Việt Nam. Hôm nay, ngày 8 tháng 9, 2025, khi nhìn lại di sản của Quảng Trị là hòa bình và hòa giải, câu chuyện về 81 ngày đêm là lời kêu gọi hòa bình mạnh mẽ, một bài học viết bằng máu và đá.